Chào anh em, hôm nay mình test cho anh em xem cái bàn mixer 01V96. Dòng này thì tiếng rất ok. Để mình sẽ test cho anh em xem nha. Micro có dây bình thường nha. KTV micro có dây nè. Đó. Rồi để test anh em xem nè. Mình cắm nhạc vô đường này rồi, số 15 và số 16 đây. Đó. Nhạc bên đây, còn micro mấy đây. Mình chỉ lấy một line micro thôi, một line của micro nè. Đây. Giờ mình hát một bản cho anh em xem thử coi cái 1601V96 này có ok không. Hát bản tâm sự chàng ca sĩ. Nói về đời tôi, số phận ca sĩ sống trong màn nhung. Khi ánh đèn vàng xanh long lanh sáng soi trên đĩa mà tô màu, lời ca chất chứa trong tim niềm thương đau. Nhiều đêm thức trắng suy tư từng canh thâu, nhiều đêm tiếng ca không mua được lòng người. Nghe tiếng đàn hòa vang, tâm hồn tôi thấy lâng lâng buồn buồn. Em gái hỏi chàng ơi, xa hoa đắm say trong khung nhà ân tình. Trời cho tiếng hát nên anh thường ngân nga, đời anh đang sống như con tầm nhà tư. Người yêu đã cho anh thắm ngọt môi tên. Tiếng ca thầm lặng xót xa trong trái tim người yêu của tôi muôn đời. Nhà chữ tình có hình người tôi thương. Cánh hoa người tặng tiếng ca, đâu có yêu người yêu chính tôi đây người. Thương tôi thì xem là khúc thương tư. Mixer này fader rất ok, bấm một cái là chạy bước luôn. Rất nhạy. Dòng này anh em đang làm trên thị trường rất nhiều, tiếng rất ok. Tôi nói về đời tôi, số phận ca sĩ sống trong màn nhung.
Khi ánh đèn vàng xanh long lanh sáng xuôi, trên nét mà tô màu lời ca chất chứa trong tim niềm thương đau. Nhiều đêm thức trắng suy tư từng canh thâu, nhiều đêm tiếng ca không múa đưa lòng người. Nghe tiếng đàn hòa vang tâm hồn tôi thấy lâng lâng buồn buồn. Em gái hỏi chàng ơi xa hoan đắm say trong khúc nhà ân tình. Trời cho tiếng hát nên anh thường ngân nga, đời anh đang sống như con tầm nhà tư. Người yêu đã cho anh thắm ngon mùi tên. Tiếng ca thầm lặng xót xa trong trái tim người yêu của tôi muôn đời. Nhà chữ tình có hình người tôi thương, cánh hoa người tặng tiếng ca đâu có yêu. Người yêu chính tôi đây người thương tôi thì xem là cung tương thương. Cánh hoa người tặng tiếng ca đâu có yêu. Người yêu chính tôi đây người thương tôi thì xem là cung tương thương. Thương tôi thì xem là cung tương thương. Rồi mình mới test xong bản cái gì bản tâm sự chàng ca sĩ. Rồi đây là 01V96. Giọng này thì anh em cũng biết rồi, anh em nào có cần thì mình